bia này. Hôm nay cô có làm gì không? Có bận gì? Không ạ, trời mưa nhà. Hôm nay tôi gặt ít ruộng nhưng mà tôi lại bận đi họp ấy. Nên là tôi vào mình hỏi cô xem nếu mà không làm gì giúp tôi gặt. Có mẹ tôi này với lại thím nữa. Thì nếu mà cô rỗi thì giúp tôi với. Vâng, cái này để làm. Đây, cái này liềm nữa này. Củ. Thế cô giúp tôi với nhé. Tí đi theo mẹ tôi. Chắc lúc nữa bà đi. Đàn yếu thèn cái chết thèn, lăn cái chết lăn hử. Và hử có quá chỉ cái phát hiện nó cái theo và lưới nó con nó không quan còn tốt xong à. Đấy, em hỏi nhìn khổ đây mà. Anh à nào nữa có cháu ké mà. Cái cháu ăn cùng bên ra. Người trời nó cũng chỉ một cái. Thuốc rồi. Con cũng chỉ là cũng mong là cũng hội nên làm đi tưới này khỏi đây này nè. Bông lộng tưới này.
nó cái chi ngay để mình ghé trong nó hay ai thì đi thử nha còn thì ăn cái chi lỗ bao đang nó cái kiểu cái khổ xong mà lỗ không cho cháu nó khổ xong mà làm cái lộn mình theo lắng mà với cháu thì sớm mình dạo sẽ mà thân mà muốn chú Lan mà nhà anh thấy rồi nha. Trang còn những trang này lên đấy là con tham của sạch thôi ốc đá đến đến mà người ta cắt người ta cứ ăn dĩa dĩa của mình rồi cái đấy là tốt rồi. Như đây mùa ban này tướng chậu mà đâm nước là nặng nó bán mình chỉ phải đi thì hãy na chả mà đúng anh đã hiểu những loại mình hiểu hai cái cũng mà loại kiểu này là luôn đi lên lên nữa hãy này
bão hay chết bão chết bão Củ nó mang nữa. luôn lại nữa chết bão là đây Cái nào thì Cô Yên ơi. Dạ. Tôi lấy cho cô bao thóc này. lấy thóc cho em nữa. Hôm nay cô vất vả giúp tôi rồi. Mai cô phơi lên xong là lấy đi sát. Lấy gạo mà ăn. Để lên đây con. Lấy cái gì kê lên. Cô phơi lên xong là nó khô rồi cô lấy đi sát.